Hôm nay Bình Quyên lại tiếp tục chia sẻ bánh bò với mong muốn là sau khi xem video này thì cô bác anh chị em và các bạn nào mình chưa thành công với cái món bánh bò nướng thì mình sẽ làm và thành công nha. Bánh bò nướng lá dứa cốt dừa và bánh bò nướng với trứng, rễ tre tua tủa luôn, và làm chỉ cần một lần thôi là thành công. Bột năng. Hôm trước Bình Quyên có chia sẻ cái bánh kia rồi. Một số anh chị em và các bạn, thứ nhất là không có khuôn, thứ hai là không có cái loại bột nổi double acting. Thì hôm nay mình làm cái loại bột nổi này cho anh chị em và các bạn nào cũng làm được. Mình đong gạch ngang nha, 1 cấp nè, cân được là khoảng 130g. Lấy đũa gạt ngang 253g. Sau đó thì cho thêm 1 tablespoon bột gạo. Tổng cộng lượng bột là 265g. Bột nổi baking powder. Anh chị em và các bạn không có cái gói thì có thể múc bằng cái teaspoon. 1 2. Sau đó trộn đều. Và cái này mình để qua một bên chút xíu nữa mình làm tiếp. Bây giờ mình sẽ đi nấu nước đường. Tối thiểu là mình phải lấy 1 cốc đường, bởi vì nếu mình làm ít quá là cái bánh nó sẽ bị khô, không có mềm được. Cân được khoảng 220g, nên lấy cái nước dừa mà cốt dừa nhiều đó. 1 cốc mình đong được là 245g. Và chỉ cần tan thôi, không cần phải sôi. Nhớ quậy không thôi nó bị cháy nè. Và để lửa nhỏ. Và bây giờ tan, tắt lửa. Lưu ý là mình phải nhớ là để cái này cho thật nguội luôn nha, rồi mới tiếp tục làm. Lò nướng mình sẽ để 2 lửa, tức là lửa trên lửa dưới, 175 độ C, tức là khoảng 347 độ F. Mình làm nóng lò. Anh chị em và các bạn lưu ý là mình sẽ cần có một cái vỉ, mình để tầng thứ 2 của lò. 1/3 teaspoon muối. Tất cả bột mình sẽ quậy lại. Và mình khuyên chia sẻ kinh nghiệm của mình, đó là nhớ rây bột nha. Đây là bột nổi đây. Bột nổi thường là nó hay đóng lại do nó mịn quá, thành thử là nó hút ẩm. Do vậy mà mình phải rây. Và thậm chí là mình có thể rây 2 lần luôn cho nó đều. Các chị em mình đừng có sợ tốn thao, bởi vì mình chỉ cần 2 cái thao thôi. Đó, mình sẽ chà cho cái bột nổi nó tan ra. 6 cái trứng là không có vỏ là mình cân được là 309g. Sau đó mình cho vào đây một gói vani, đường vani 8g, hoặc là tinh chất vani cũng được để khử mùi tanh của trứng. Sau đó thì lấy cái này mình dầm trứng ra, rồi mình sẽ quậy một chiều, tức là quậy như vậy nè, một chiều thôi. Quậy cho trứng tan mà không bị nổi bọt. Rồi mình cứ quậy sát bên dưới cho đến khi mình thấy trứng tan hoàn toàn. Có thể mình quậy từ 30 giây cho đến 1 phút, miễn sao là nó tan, thật là tan. Đây là một cái lỗi thứ hai mà mình mắc phải, đó là lòng trắng trứng với đây lòng đỏ nó không tan với nhau được đó. Thì lúc sau mình cho bột vô cái mình quậy quá nhiều thì lúc đó bánh bị xẹp sau khi ra khỏi lò. Rồi nãy giờ mình quậy cũng được khoảng mấy chục giây, gần 1 phút á. Mình nhìn cái trứng nè, nó tan như vậy nè. Rồi mình chịu khó một lần nữa lấy rây trứng để cho lòng đỏ lòng trắng nó đều. Và bây giờ thì mình sẽ thấy lò nóng đủ độ, đường cũng nguội. Lưu ý là nếu như chưa thấy lò nóng, chưa thấy đường nguội thì mình chờ. Và đừng có trộn cái này vô bột, mà chờ cho đến khi nào mà đủ điều kiện rồi đó
thì mình mới trộn bột vô, bởi vì khi mà mình trộn bột nổi vào mà mình làm chậm á là bánh nó bị xẹp, cái bánh này nó khó chịu lắm. Do đó anh chị em và các bạn lưu ý những cái mà mình khuyên chia sẻ để mình làm nha. Nãy giờ khuôn nóng quá, mình sẽ cho 1 muỗng canh dầu ăn, dầu dừa chỉ để bên dưới nha, bởi vì mình đừng có để lên trên là chút nữa cái bột nó không có bò lên được. Hôm nay mình nướng cái khuôn này nó chống dính không có được tốt và nó mỏng, thành thử ra nó giữ nhiệt cũng không tốt nữa. Anh chị em và các bạn có cái khuôn dày thì mình làm nó dễ hơn, nhưng mình khuyên muốn cho anh chị em và các bạn nào mình làm cũng được, tức là cái khuôn mỏng này và chống dính cũng không được tốt. Và bây giờ thì mình sẽ cho cái khuôn ngược lại vô lò chờ cho nóng. Nước đường nguội hoàn toàn, mình cho vào trong trứng luôn, quậy nhẹ một chiều cho đều. Lò nóng, mình bắt đầu cho màu pha bột, và thường là cái này mình sẽ làm 1/2 teaspoon màu pandan lá dứa, quậy nhẹ. Mình sẽ thấy nó ra cái màu lợt lợt thôi. Với một số chị em mà mình đã làm được rồi thì chỉ cần mình đổ ào hết vô luôn, xong rồi quậy đem đi nướng, cái bánh ra thật đẹp. Nhưng mà một số chị em mình thì làm như vậy nó không có đẹp, do đó mà cứ làm giống như vậy nè, là bởi vì là mình khuyên đã thử nghiệm nhiều lần thành công thì mới chia sẻ. Rồi mình sẽ sử dụng một cái rây, ba lần nha. Và luôn luôn nhớ là mình quậy một chiều. Rồi mình quậy nè, một chiều tiếp tục nha, rây hết vô luôn. Rây quá chừng mà ở đây cũng còn nè. Rồi trộn một lần nữa, nhớ quậy cho đều, thật là đều. Lưu ý nhớ quậy đều nha. Rồi từ đây đổ qua đây. Thấy màu đẹp quá chừng, một chiều luôn. Rồi bây giờ mình đã thấy cái bột ở bên dưới rất đều. Lưu ý nhớ nha, cho vào nướng luôn. Khuôn nóng hổi, mình lấy một cái rổ đưa lên cao, chế xuống để cho nó tạo ra. Đó, mình nghe nó xèo không ạ? Nó phải xèo như vậy đó thì nó mới có rễ tre. Đưa lên cao mình thấy nó chảy xuống nè. Như vậy đó, mình làm giống như ông bà của mình ngày xưa làm. Thì làm giống như vậy thì cũng ra bánh rễ tre, người ta gọi là bánh bò rễ tre. Thì mình cứ làm giống vậy luôn. Rồi bây giờ cho vô nướng. Nhẹ nhàng nha. 175 độ C, tức là 350 độ F. Và mình để 32 phút rồi mình canh chừng nha. Đây là bánh sau khi mình nướng 10 phút. Anh chị em và các bạn nhớ là cái khuôn nó nóng á, thì lúc mà mình chế bột vô cái nó làm cái xèo. Đây bây giờ mình đã thấy nó nổi từ từ lên.
Lưu ý là mình sẽ thấy nổi từ từ, không có nổi cao, bởi vì là nếu mình nổi cái ào lên á là lúc sau mình lấy bánh ra là bánh bị xẹp liền. Và cái lò mình khuyên sẽ để anh chị em và các bạn thấy nó có một cái khoảng rất là cao bên trên. Nếu như mình nướng cái lò nhỏ chút xíu á, thì mình phải hạ thật là thấp cái khay xuống sát bên dưới luôn. Bởi vì nếu như mà mình để cái khay cao thì lúc cái bánh bò nó nổi lên cái nó gặp nhiệt, cái lúc đó nó sẽ làm cho áp cái mặt mà cái chân bánh nó chưa có vững, thành thử ra là cái bánh nó sẽ bị xẹp sau khi ra khỏi lò. Cũng như là có một số bạn là thường là thấy cái bánh nổi cao đó, đợt lúc đó thì kéo cái khay xuống. Khi mình làm như vậy là cái bánh nó bị xẹp do cái nhiệt nó thay đổi đột ngột. Do đó mà mình để cái khay lên cái vỉ đầu tiên luôn. Ban đầu mình để như vậy nè, rồi mình cứ nướng cho đến khi xong thì thôi, không được mở cửa lò. Và đây là bánh sau khi mình nướng được 27 phút. Đã thấy chính giữa nó phồng lên đây nè, phồng cao lên. Và sau khi mình nướng được 30 phút, bây giờ là bánh nó đã chín rồi đó. Và mình sẽ hạ nhiệt. Mình sẽ để 170 độ C, tức là 340 độ F, và nướng tiếp thêm 5 phút nữa. Nhưng mà 5 phút cuối cùng mình nhớ hạ nhiệt để cho bánh nó không có bị xẹp. Bởi vì là nếu như chênh lệch nhiệt độ nhanh quá thì nó sẽ làm xẹp bánh. Do vậy nhớ là 5 phút cuối cùng mình sẽ hạ nhiệt nha. Tổng thời gian nướng bánh là 35 phút với cái lò của Vành Khuyên. Và anh chị em và các bạn có lò khác thì mình nhớ canh. Rồi mình làm, sau đó mình quen là mình biết cái nhiệt độ của lò mình thì mình điều chỉnh. Xăm ở chính giữa và bánh chín tức là khô. Mình sẽ hé cửa lò mình để ở đây nha. Hé như vậy nè, cỡ khoảng 10 cm để im ở đây. Rồi bây giờ mình sẽ lấy nè, mình cho lên trên. Anh chị em và các bạn nhìn thấy cái bánh không? Nó nổi cao lên đó, không có bị xẹp. Do đó chú ý, nếu cái khuôn chống dính tốt thì mình để lên một cái gì đó mình chặn lại nha. Nóng quá. Rồi mình sẽ để ở đây cho đến khi nào 1 tiếng hoặc là nửa tiếng, đến khi mình sờ như đây mình thấy mà nó nguội á thì lúc đó mình lấy bánh ra. Và nguội rồi, mình sờ mình thấy nó nguội rồi đó. Đây cái bánh nó cũng y nguyên giống như lúc nãy luôn, phía trên nó u lên nè. Bởi vì thường là ở trong chính giữa nó sẽ chín sau thì nó u lên như vậy là cái mặt bánh. Để gần để anh chị em và các bạn thấy nè, mềm chưa đó. Mình sờ mình thấy nó rất là mềm luôn, nhìn thấy nó mềm chưa, rất mềm luôn nè. Rồi mình cạy ra khỏi khuôn, lấy ra nha. Để tiết kiệm thời gian thì mình khuyên lấy ra luôn. Rồi để lên được luôn. Rồi cắt ra. Đó, nhìn thấy bánh bò chưa? Quá chừng rễ tre, tuyệt vời chưa nè. Ở bên đây luôn, màu đẹp, về bánh mềm nữa nè. Quay qua mình cắt bên đây để thấy chỗ mỏng mỏng này nó cũng để tre nhiều lắm. Đó, thấy chưa? Ngon chưa? Quá chừng để tre luôn, tuyệt vời. Cái này để lên luôn. Cứ giống như mình khuyên làm thì anh chị em và các bạn sẽ có bánh bò rễ tre mềm xốp và nhiều rễ tre, không bao giờ bị xẹp luôn. Ở đây luôn, quá chừng rễ tre. Cái này gọi là rễ tre tua tủa. Thơm, đây là thơm mùi cúc dừa nè.
xốp và mềm, ơi là mềm luôn. Bánh bò rễ tre, bánh bò nướng lá dứa, hay là bánh bò làm với nước cốt dừa và trứng. Mình khuyên vừa chia sẻ xong đến cô bác, anh chị em và các bạn. Và mình khuyên chúc ai cũng làm thật là thành công. Chỉ một lần thôi là thành công. Nhớ xem thật kỹ video của Vành Khuyên nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Hấp dẫn chưa? Đó, rễ tre nè, tuyệt vời. Bẻ thêm nữa, quá chừng ngon. Đó. Nếu như anh chị em và các bạn ở Mỹ có thể ăn ngọt hơn Vành Khuyên thì khi làm mình thêm một chút xíu đường nữa, bởi vì cái bánh này nè vừa ăn. Đây, rễ tre ngon chưa? Xé ra nè, nhìn thấy tuyệt vời luôn. Đó, quá chừng luôn, tua tủa. Xé chậm chậm để nhìn thấy, hấp dẫn quá chừng. Cái bánh này mình để đến hôm sau nó cũng còn mềm dẻo nữa đó. Và nếu như mình ăn không hết thì có thể lấy folie đậy lại để qua hôm sau bánh vẫn mềm và ngon lắm.